World Cup 2026 có rất nhiều cái nhất thú vị nếu nhìn dưới góc độ địa lý, dân số, kinh tế và xã hội. Dưới đây là một số kỷ lục đáng chú ý nhất trong số 48 đội tuyển quốc gia tham dự. Đầu tiên là quốc gia đông dân nhất. Trong số 48 đội tuyển tham dự World Cup 2026, Mỹ là quốc gia đông dân nhất với khoảng 340 triệu người. Con số này gấp khoảng 3 lần Nhật Bản, gấp 4 lần Đức và lớn hơn dân số của nhiều đội tuyển tham dự cộng lại. Nếu xếp riêng như một quốc gia, dân số Mỹ đứng thứ 3 thế giới sau Ấn Độ và Trung Quốc, nhưng hai nước kia thì không tham dự World Cup 2026. Điều thú vị là dân số Mỹ không chỉ đông mà còn cực kỳ đa dạng. Đây là đất nước của người nhập cư với nguồn gốc từ khắp nơi trên thế giới. Người gốc Mexico, Anh, Đức, Ireland, Ý, Trung Quốc, Việt Nam, Philippines, Nigeria hay Haiti đều góp mặt với số lượng lớn. Chính vì vậy đội tuyển Mỹ thường được ví von như một liên hợp quốc thu nhỏ, nơi các cầu thủ mang nhiều nguồn gốc văn hóa khác nhau nhưng cùng khoác lên mình màu áo sọc sao. Tuy nhiên nghịch lý nằm ở chỗ, dù sở hữu dân số khổng lồ và nền kinh tế lớn nhất thế giới, bóng đá lại không phải môn thể thao vua tại Mỹ. Trong phần lớn thế kỷ 20, người Mỹ dành sự quan tâm cho bóng bầu dục, bóng chày, bóng rổ và khúc côn cầu nhiều hơn. Đội tuyển Mỹ từng tham dự World Cup lần đầu tiên năm 1930 và gây bất ngờ khi vào đến bán kết, nhưng sau đó bóng đá gần như chìm nghỉm suốt nhiều thập kỷ. Bước ngoặt lớn xuất hiện năm 1994 khi Mỹ đăng cai World Cup. Giải đấu này thu hút hơn 3,5 triệu khán giả đến sân. Đến nay vẫn là một trong những World Cup có số lượng khán giả cao nhất lịch sử. Từ đó người Mỹ đầu tư mạnh vào bóng đá, thành lập giải nhà nghề, xây dựng hàng loạt học viện trẻ và thu hút nhiều ngôi sao quốc tế như David Beckham, Zlatan Ibrahimovic hay Lionel Messi đến thi đấu. Kết quả là bóng đá hiện nay đã trở thành một trong những môn thể thao phát triển nhanh nhất tại Mỹ. World Cup 2026 trên sân nhà được xem là cơ hội để Mỹ khẳng định rằng họ không chỉ là quốc gia đông dân nhất giải đấu mà còn đang từng bước trở thành một thế lực bóng đá thực sự của thế giới. Quốc gia có diện tích lớn nhất tại World Cup 2026 đó là Canada. Trong số 48 đội tuyển tham dự World Cup, Canada là quốc gia có diện tích lớn nhất với khoảng 9,98 triệu km vuông, tức là khoảng gần 30 lần Việt Nam. Đây là quốc gia lớn thứ hai trên thế giới chỉ đứng sau Nga. Điều thú vị là dù lãnh thổ khổng lồ, Canada chỉ có khoảng 42 triệu dân, bằng khoảng 40% so với dân số Việt Nam. Phần lớn dân cư tập trung trong dải đất hẹp sát biên giới Mỹ, dài hơn 8.800 km. Phía Bắc Canada là những vùng băng giá, rừng và lãnh nguyên rộng mênh mông, nơi có những khu vực hàng trăm cây số mới gặp một ngôi làng. Nếu lái xe từ bờ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương của Canada, quãng đường có thể vượt quá 7.000 km, tương đương từ Hà Nội đi sang tận Trung Đông. Trong nhiều thập kỷ, Canada không phải là một quốc gia được biết đến nhiều về bóng đá. Môn thể thao phổ biến nhất tại đây là khúc côn cầu trên băng. Tuy nhiên những năm gần đây, bóng đá Canada phát triển nhanh nhờ làn sóng nhập cư từ châu Âu, châu Phi và Mỹ Latin. Một trong những kết quả rõ ràng nhất đó là việc Canada giành vé tham dự World Cup 2022 sau 36 năm chờ đợi và tiếp tục góp mặt tại World Cup 2026 trên sân nhà. Những ngôi sao như Alphonso Davies hay Jonathan David đã giúp Canada từ một đội bóng bị xem là lót đường trở thành một đối thủ có tiềm năng. Có thể nói, Canada hiện là một trong những nền bóng đá tiến bộ nhanh nhất thế giới, giống như chính đất nước này, rộng lớn, giàu tiềm năng và vẫn còn rất nhiều không gian để phát triển. Đối lập với lớn nhất về dân số, lớn nhất về diện tích, đó là nhỏ nhất cả về dân số và diện tích là Curaçao. Trong số 48 đội dự World Cup, Curaçao nhỏ nhất với diện tích chỉ khoảng 444 km vuông và dân số chưa đầy 160.000 người. Curaçao là một hòn đảo nằm cách không xa đất liền Venezuela thuộc Vương quốc Hà Lan. Điều đặc biệt là dù có quy mô dân số rất nhỏ, Curaçao vẫn làm nên lịch sử khi trở thành quốc gia nhỏ nhất từng giành vé tham dự World Cup. Nhiều cầu thủ của họ sinh ra và trưởng thành tại Hà Lan nhưng mang dòng máu Curaçao tạo nên một đội tuyển được ví như hòn đảo tí hon nhưng giấc mộng khổng lồ. Nếu toàn bộ dân số Curaçao cùng đến cổ vũ thì họ chỉ lấp đầy được một sân vận động rất lớn. Nhưng giờ đây, cái tên Curaçao đã xuất hiện trên sân khấu bóng đá lớn nhất hành tinh. Nói về quốc gia giàu có nhất tham dự World Cup, nếu mà xét theo thu nhập bình quân đầu người thì đó là Thụy Sĩ. Thụy Sĩ là đội tuyển khấm khá nhất tham dự World Cup. Mỗi người dân Thụy Sĩ tạo ra lượng của cải trung bình hơn 100.000 đô la Mỹ mỗi năm, thuộc nhóm cao nhất trên hành tinh. Đây là đất nước nổi tiếng với ngân hàng, ngành tài chính, đồng hồ, dược phẩm và công nghệ chính xác. Điều thú vị là Thụy Sĩ chỉ có chưa đầy 10 triệu dân, tức là còn ít hơn dân số của thành phố Hồ Chí Minh, nhưng lại sở hữu một nền kinh tế thuộc vào hàng mạnh trên thế giới. Trong nhóm các đội dự World Cup, những quốc gia giàu có khác còn có Na Uy nhờ dầu khí ở biển Bắc, Qatar nhờ khí đốt tự nhiên khổng lồ và Mỹ, nền kinh tế lớn nhất trên thế giới. Điều đáng chú ý là sự giàu có không phải lúc nào cũng đi cùng với thành tích bóng đá. Qatar rất giàu nhưng lịch sử World Cup còn khá ngắn.
Na Uy sở hữu một trong những cầu thủ nổi tiếng nhất thế giới là Erling Haaland, nhưng lại nhiều lần lỡ hẹn với World Cup trước khi xuất hiện ở giải đấu vào năm 2026. Trong khi đó, Thụy Sĩ lại là một ví dụ điển hình về một quốc gia giàu và phát triển bóng đá bài bản. Đội tuyển của họ thường xuyên góp mặt ở World Cup và Euro, sở hữu hệ thống đào tạo trẻ hiện đại cùng nền tảng thể thao mạnh mẽ. Có thể nói, nếu lập bảng xếp hạng độ giàu của World Cup thì Thụy Sĩ đứng đầu. Mở rộng ra, nhóm Thụy Sĩ, Mỹ, Na Uy và Qatar giống như những đại gia của ngày hội bóng đá lớn nhất trên hành tinh. Quốc gia xa World Cup nhất về mặt địa lý đó là New Zealand. Trong số 48 đội tuyển tham dự World Cup 2026, New Zealand là đội có hành trình xa nhất để đến Bắc Mỹ. Từ thành phố lớn nhất của nước này là Auckland đến các sân đấu ở Mỹ, Canada hoặc Mexico thì có thể sẽ phải di chuyển từ 11 đến 13.000 km tùy điểm đến. Điều đó cho thấy New Zealand thực ra nằm ở một góc rất xa của thế giới. Quốc gia này có khoảng 5,3 triệu dân, nằm tách biệt giữa Nam Thái Bình Dương, cách Úc hơn 2.000 cây và cách Nam Mỹ đến khoảng 10.000 cây. Chính sự cô lập về địa lý đã khiến New Zealand thường được gọi vui là một trong những quốc gia ở cuối bản đồ thế giới. Tuy ở rất xa các trung tâm bóng đá lớn, New Zealand lại là thế lực số 1 của châu Đại Dương kể từ khi Úc chuyển sang thi đấu ở châu Á. New Zealand đã nhiều lần tham dự World Cup và ngôi sao nổi tiếng nhất của họ trong lịch sử của giải đấu này cũng như lịch sử của đội tuyển quốc gia có lẽ là Chris Wood. Với World Cup 2026, New Zealand không chỉ mang theo đội bóng của mình đến Bắc Mỹ mà còn mang theo câu chuyện của một quốc gia nhỏ bé, nơi nằm gần Nam Cực hơn gần châu Âu nhưng vẫn đủ sức góp mặt ở sân khấu bóng đá lớn nhất hành tinh. Chỉ riêng hành trình di chuyển của họ cũng đã dài hơn khoảng cách từ Hà Nội sang tận London. Đội tuyển đa quốc tịch nhất World Cup là đội tuyển nào? Nếu có một giải thưởng dành cho đội tuyển quốc tế nhất World Cup 2026 thì ứng cử viên hàng đầu có lẽ là Curaçao. Nhiều gia đình Curaçao đã di cư sang châu Âu trong nhiều thập kỷ, tạo ra thế hệ cầu thủ mang quốc tịch Hà Lan nhưng có nguồn gốc Caribe. Đến tuổi trưởng thành, họ có thể lựa chọn khoác áo Hà Lan hoặc Curaçao. Kết quả là đội tuyển này giống như một Hà Lan phiên bản Caribe, nơi rất nhiều cầu thủ nói tiếng Hà Lan được đào tạo trong các học viện bóng đá Hà Lan nhưng đại diện cho quê hương tổ tiên của mình. Curaçao không phải trường hợp duy nhất. Haiti có rất nhiều cầu thủ sinh ra ở Pháp, Mỹ và những quốc gia khác do làn sóng di cư kéo dài nhiều thập kỷ. Và cả đội tuyển quốc gia Haiti chỉ có một người đang đá tại giải vô địch trong nước. Maroc nổi tiếng với những ngôi sao sinh ra tại Hà Lan, Bỉ và Pháp. Đội này từng vào đến bán kết World Cup 2022, có hơn một nửa cầu thủ lớn lên ở châu Âu. Algeria cũng có truyền thống sử dụng nhiều cầu thủ gốc Algeria sinh ra tại Pháp và thậm chí đội tuyển Pháp còn có một huyền thoại gốc Algeria, bạn biết đó là ai hay không? Trong khi đó, Cộng hòa Dân chủ Congo sở hữu nhiều cầu thủ trưởng thành từ các lò của Bỉ, Pháp và Anh. Điều đó cho thấy World Cup hiện đại không chỉ là cuộc chơi của các quốc gia mà còn phản ánh những dòng chảy di cư toàn cầu, nơi một cầu thủ có thể sinh ra ở Paris, lớn lên ở Amsterdam nhưng vẫn khoác áo đội tuyển quê hương cha mẹ hoặc ông bà của mình. Đây cũng là một trong những nét thú vị nhất của bóng đá thế kỷ 21. Quốc gia có dân số ít nhất nhưng thành tích bóng đá lại mạnh nhất, đó là Uruguay. Nếu tính hiệu quả bóng đá trên đầu người, khó có quốc gia nào trên thế giới vượt được Uruguay. Đất nước này chỉ có khoảng 3,5 triệu dân, tương đương dân số một thành phố cỡ trung bình ở Việt Nam, nhưng lại sở hữu bảng thành tích khiến các cường quốc phải mơ ước. 3 chức vô địch World Cup, 15 lần vô địch Copa America. Để dễ hình dung, Uruguay có dân số ít hơn rất nhiều so với Argentina, khoảng 46 triệu dân, Brazil hơn 210 triệu dân, nhưng vẫn thường xuyên sản sinh ra những thế hệ cầu thủ đẳng cấp thế giới. Những cái tên như Luis Suarez, Edinson Cavani hay Diego Forlán chỉ là một phần rất nhỏ trong truyền thống bóng đá hơn 100 năm của quốc gia này. Chính vì vậy, Uruguay thường được xem là cường quốc bóng đá hiệu quả nhất hành tinh, nơi một đất nước nhỏ bé nhưng liên tục tạo ra những thành tích vượt xa quy mô dân số của mình. Và cuối cùng, World Cup 2026 đánh dấu một cột mốc đặc biệt khi có tới 8 quốc gia Ả Rập góp mặt gồm có Algeria, Ai Cập, Iraq, Jordan, Maroc, Qatar, Ả Rập Xê Út và Tunisia. Đây là số lượng đội Ả Rập nhiều nhất trong lịch sử World Cup, phản ánh sự phát triển mạnh mẽ của bóng đá tại khu vực, trải dài từ Đại Tây Dương đến Vịnh Ba Tư. Nếu xem thế giới Ả Rập như một thực thể thống nhất, thì họ sở hữu hơn 450 triệu dân, trải rộng trên 2 châu lục, Á Phi và kiểm soát nhiều tuyến hàng hải, nguồn dầu khí quan trọng nhất của thế giới. Thành công của Maroc tại World Cup 2022 khi vào tới bán kết đã tạo cú hích rất lớn cho bóng đá Ả Rập. Và World Cup 2026 là lần đầu tiên người hâm mộ có thể chứng kiến một làn sóng Ả Rập đông đảo đến như vậy trên sân khấu bóng đá lớn nhất của hành tinh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story.
đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.